Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Giá người tăng tật đón xe rồi lại nói về rồng diệt tiên cơ. Hết về rồi lại nói thơ làm cho ba tấm ngẩn ngơ trong lòng. Thơ về đi đã nói xong, đi luôn ba cùng kéo lòng ước mơ. Tới đây dẹp hết về thơ, giả người bán mâm quá khờ quá quê. Chợ này thiên hạ bộn bề, kẻ nhung người trề chê mâm chẳng ngon. Bán hàng tiếng nói quá giòn, giá này chẳng bán còn chờ chuyện chi. Bưng thời kẻ nếu người trì ở đây không bán chỉ thì đi đâu. Dứt lời rồi lại câu mau, mắng còn đi cho khéo hầu làm khôn. Muốn làm cho có người đồn, biên mất xác hồn cho chúng chỉnh ghê. Nói ra thêm thảm thêm thê, ông lạnh giữa kề giả bán trầu cao. Bán hàng xúm lại lao sao, ông bán giá nào nói thử nghe coi. Trâu thời kẻ móc người môi, còn cao bẻ dấu thấy mòi tâm tham. Thấy già bán rẻ nó ham, bị thêm quê dốt nó làm thằng tay. Ghe người biến mất bằng nay, cho chúng biết tài của kẻ thần tiên. Bên thành đến đó đậu liền, gặp hai thằng lính tra liền thế thân. Tớ thầy nói chuyện cẩn phân, mới lỡ một lần xin cầu thứ tha. Hai người tôi ở phương xa, bởi chừng khổ não mới là nổi trôi. Linh nghe vừa dứt tiếng rồi, khoát nạt một hồi rồi lại bắt giam. Thấy đời trong giả hết ham, nghe người biết mất coi làm chi đây. Tức thời điên giả làm thầy, đi coi đi bói khắp trong phố phường. Có người tu niệm đáng thương, điên mới chỉ đường tịnh độ vàng xanh.
giáo cùng khắp cả sai thầm. Khi ca khi lý nói dầm thiên cơ, ba già ba tâm làm ngơ, cũng như những kẻ nói thơ kiếm tiền. Dân minh trọng bạc trọng tiền, khôn ngoan độc ác làm phiền người xưa. Mặc ai ghét ghét chẳng dám nói bừa cho ba tấm nghe. Phiền ba ngựa ngựa xe xe, điên giả người què gia đình thằng sông. Què này đường xa lão thông, khắp trong thiền thi rồi thì nhà quê. Kêu cơm ba tấm nghe gì, thêm nói bốn bề những việc về sau. Dương trần bàn tán khắp cao, chẳng biết người nào rõ việc tiên tri. Giả từ gia đình một khi thuyền loan trực chỉ đến thì Cần Thơ. Tới đây giả kẻ quá khờ, vợ điên chồng dài đứng hờ một bên. Phố phường xóm dưới đầu trên, cùng người đi chợ xúm nhau rượu cười. Thầy thiền hiền đức được mười phần, nhiều xúm lại chê cười người điên. Giờ thời ca hát nguyên thiên, chồng chẳng có tiền lại quán xin cơm. Ba già coi thể rác rơm, ai cũng sẵn hòm đặng có ghẹo chơi. Điên mà ca hát viết đời, với việc hiện thời khổ não âu châu. Trái cùng chẳng suốt đâu đâu, lòng quá thắm sâu lìa lại dình lông. Chợ quê giang dài đã xong, thuyền loan trực chỉ đến dài bến tre. Chợ này đâu tại nhà bè, giá chỉ bán chè dạo khắp các nơi. Dòng rau rập tiếng kim thời, rước rước mời mời anh chị mua ăn. Trẻ già quá lại lăng xăng, nói rằng rằng những việc bướm mong. Ranh chè bán hết cơ chưa xong, điên cũng nói rồng chuyện khổ về sau. Nói rồi chân bước mau mau,
lìa xa thiền thi đến thì thôi.